Yeah. Well, Ben, I'm very happy to be here. Tôi rất là vui mừng vì có mặt ở đây ngày hôm nay. So I just spent a few minutes telling you about the new book and offer you some personal reflections about my friend Pham Xuan Ẩn. Tôi xin dành một vài phút để nói về cuốn sách này và nói về sự ảnh hưởng của Phạm Xuân Ẩn. Pham Xuan Ẩn always described himself as the lucky revolutionary. Phạm Xuân Ẩn luôn luôn mô tả về bản thân ông là một người nhà cách mạng may mắn. But I am really the lucky biographer because I had the opportunity not only to meet Pham Xuan Ẩn and write about him, but also to learn from him. Nhưng bản thân tôi lại là một người viết tiểu sử rất là may mắn bởi vì tôi đã được gặp Phạm Xuân Ẩn và viết được cuộc đời của Phạm Xuân Ẩn. And today is very special because we are in the Continental Hotel where Pham Xuan Ẩn spent so much time as an American reporter and as an intelligence agent. Và hôm nay là một ngày đặc biệt vì chúng ta đang ở khách sạn Continental mà trước đây Phạm Xuân Ẩn đã từng ở đây và hoạt động như một nhà tình báo. Upstairs, he would regularly meet with the world's most prominent journalists and CIA agents, and they would sit and talk for hours about the war. Ở tầng trên đó là nơi Phạm Xuân Ẩn đã gặp gỡ những cái những nhà tình báo, những người làm báo đẳng cấp thế giới và nói chuyện với lại những vị các nhà tình báo như là CIA. Across the street, he would regularly be seen in Gibraltar, where he had the title of General Gibraltar well before he became a general in the army. Đối diện khách sạn là một quán bar cà phê nơi mà Phạm Xuân Ẩn hay gặp một vị tướng hay thường gọi là Betrayal. And outside this hotel, he would park his old Renault car, his automobile, and walk with his dog, German Shepherd, always with the name of King. Ở bên chỗ bên ngoài đó chính là chiếc xe Việt cũ và ông hay đi cùng với lại con chó của mình. So this is a very historic place for us to talk about the new edition of Perfect Spy. Đây là một nơi rất là đặc biệt để nói về cuộc đời của Phạm Xuân Ẩn, một ủy viên hoàn hảo. First, the English edition. I thank the translator Do Hung because the Vietnamese edition is now a word-for-word translation of this book, the first time in Vietnam that readers will have a chance to read what Pham Xuan Ẩn told me in English, now translated to Vietnamese. Đầu tiên tôi muốn cảm ơn ông Đỗ Hùng đã giúp dịch cuốn Perfect Spy từng từ ra bản tiếng Việt là viên hoàn hảo, và tôi rất cảm ơn ông vì đã dịch rất là sát nghĩa và lần đầu tiên người Việt Nam mình sẽ đọc đến một cách đầy đủ và hiểu hết được trong sách tiếng Anh mà tôi đã viết. A new cover, thanks to my friend Phúc and First News, we have a new partnership. Và cái trang bìa thì tôi cảm ơn ông Phước First News là một bạn mối quan hệ mới của tôi. And it is my hope that in the future we will go from a book to a film about the life of Pham Xuan Ẩn. Và một cái hy vọng của tôi là trong tương lai gần chúng ta sẽ làm bộ phim về cuộc đời của Phạm Xuân Ẩn. Before I talk about some of the new material, I want to also say how good it is to see the VIP guests, the members of On's intelligence network who dedicated their lives to protect the life of Pham Xuan Ẩn. Trước khi tôi muốn nói về cuốn sách này, đầu tiên tôi muốn gửi lời cảm ơn chân thành nhất đối với những người đã ở trong cụm tình báo đã hoạt động, đã dành cả cuộc đời họ để bảo vệ cho điệp viên Phạm Xuân Ẩn. Pham Xuan Ẩn would never have survived without the people in this room who protected him, and their mission was to protect him, and they did so with great honor and great success.
Phạm Xuân Ẩn sẽ không thể nào hoàn thành công việc của mình nếu không có những người đồng đội, đồng chí đã dành cả cuộc đời của mình để mà bảo vệ và làm công việc đó với những sự vinh dự cao nhất. Pham Xuan Ẩn always told me that I could not put certain things in the book until he was dead. This book was published just before he died, so I could not make any changes to the book until now. Cuốn sách đầu tiên được ấn bản trước khi Phạm Xuân Ẩn mất, và Phạm Xuân Ẩn đã nói với tôi rằng là những điều mà tôi nói với ông phải chỉ được ấn bản sau khi tôi mất, và tôi đã làm được điều đó sau khi và cuốn sách thứ hai này đã hoàn thành cái tâm nguyện của Phạm Xuân Ẩn. So On told me about his role of providing intelligence before the American invasion of Cambodia, but also about how he obtained the information for Lam Sam 719, which was the incursion into Laos. Lam Sam 719, the incursion into Laos, the invasion into Laos. Phạm Xuân Ẩn nói với tôi về cái thông tin tình báo và Mỹ muốn xâm lược Lào trong thời điểm 1971. năm 1971. He got that information, he told me, from the Vietnamese CIO, their Central Intelligence Organization, meaning that On had obtained information about the invasion of Laos from the Intelligence Bureau of the regime in the South. Và Phạm Xuân Ẩn nói với tôi rằng ông lấy được thông tin tình báo này từ trung tâm tình báo của miền Nam Việt Nam thời đó. But most of all, I write in this book a brand new introduction, a personal essay in which I reflect on Pham Xuan Ẩn, and I want to tell you a few things that you'll be reading. Tôi muốn nói một vài điều mới mà các bạn sẽ đọc trong cuốn sách này. Pham Xuan Ẩn life is much more than being an intelligence agent or a spy or even about war, because his legacy is one of peace and reconciliation between our two countries. Cuộc đời của Phạm Xuân Ẩn còn nhiều hơn là một nhà điệp viên, một người điệp viên, một nhà báo, một nhà hoạt động tình báo, mà còn là một người hàn gắn mối quan hệ giữa Việt Nam và Mỹ. In 1955, Pham Xuan Ẩn was recruited for a very special mission. His country recruited him and sent him to the United States, and he became the first Vietnamese to understand the American people, the American system, and the American psyche. Năm 1959, Phạm Xuân Ẩn được cử đi Mỹ để mà tìm hiểu về con người, về đất nước Mỹ. Ông là người đầu tiên, ông là người Việt Nam đầu tiên được cử đi Mỹ. And in the United States, Pham Xuan Ẩn found a people that he loved, friends that lasted a lifetime, an educational system that he admired, and most important, a job, a career in journalism that he loved. Ở nước Mỹ, ông tìm thấy được những người bạn mà tình bạn còn mãi cho đến bây giờ, và ông thấy được một cái nền giáo dục mà ông rất là hâm mộ, và ông còn thấy được cái nghề nghiệp của mình đó chính là một người làm báo mà ông rất là thích. When he returned to Vietnam in 1959, 1960, it was impossible to understand in the future how big the American war would become. And Pham Xuan Ẩn had no end date to his mission. His mission would end in providing intelligence only when the Americans were defeated and went home. Khi Phạm Xuân Ẩn trở về nước vào năm 1960, thì lúc đó Phạm Xuân Ẩn không biết là khi nào thì của ông, cái sứ mệnh ông sẽ kết thúc, bởi vì thời điểm đó không biết được rằng là cuộc chiến với Mỹ sẽ kết thúc lúc nào.